When he was talking about sin and the law, I did not want to hear more. It just made me feel tired and heavy because I was already so worried and anxious about my sin. Đối với kinh nghiệm của tôi mà nói thì khi mà đi đến nhà thờ tôi cảm thấy đi đến tòa án hơn là đi đến hội thánh. Because my experience had been that going to church was more like going to court. Tôi chưa bao giờ cảm thấy đủ tốt đối với Chúa. I never felt good enough to come close to God. Và nhưng mà ngày thứ ba ông ấy nói về ân điển của Chúa Giêsu Christ và đó là ngày mà tôi thật sự hiểu được giá trị của Chúa Christ. Đó là ngày đầu tiên được kinh nghiệm được sự tha thứ. But on the third day, he preached about grace, and that was the day that I really began to understand the value of the blood of Jesus for the very first time. Đó là ngày đầu tiên mà tôi kinh nghiệm được sự tha thứ, sự bình an trong lòng của tôi. That was the first time I'd ever experienced forgiveness and true peace in my heart. Đó là một ngày mà tôi rất là biết ơn Chúa vì Ngài đã chết cho tội lỗi của tôi. And so I was very grateful to God because I knew He had died for my sins. Và trong khoảng thời gian đó tôi có niềm tin Chúa kêu gọi tôi để trở thành một giáo sĩ giống như giáo sĩ đó. Và tôi muốn mang những điều tôi biết cho những người chưa biết. And so I began feeling that God had placed a call in my life to be a missionary, like God had used that missionary in my life. Đó là cách đây 13 năm. That was 13 years ago. Nhưng mà khi mà tôi bắt đầu đi vào đại học và thì tôi nghĩ sau khi tôi làm việc trong công ty phần mềm 3 năm và tôi nghĩ chắc Chúa không muốn sử dụng tôi giống như một giáo sĩ mà Chúa muốn sử dụng tôi một cách khác. But then I began to go to university and I began studying theology and went on to study software development. And as my life was taking this course and I began working for a software company, I began to think, well, maybe God's plan for me was different. Maybe what He had for me was something other than I was thinking. Nhưng mà Chúa có một kế hoạch khác cho tôi, nhưng mà kế hoạch của Chúa thì khác với kế hoạch của tôi và kế hoạch Chúa muốn sử dụng tôi theo cách của Chúa và theo thời điểm của Chúa. But God did have a different plan. God had a plan for my life, a way in which He wanted to use me. But it was according to His time and it was according to His way. Nhưng mà kế hoạch của Chúa luôn luôn kế hoạch tốt nhất. But God's plan is always the best. Khi mà tôi gặp vợ của tôi thì tôi chưa bao giờ nghĩ cô ấy là trở thành vợ của mình. When I first met my wife, I never would have believed that this was who I would marry. Nhưng mà kế hoạch của Chúa thì thật khác với suy nghĩ của tôi. But God's plan, it was different than what I was thinking. Chúa mang chúng tôi đến với nhau. Tôi tin Chúa mang chúng tôi đến với nhau để cùng nhau hầu được Chúa. And I believe God brought us together that we could serve the Lord together. Và tôi tin đó là cách mà Chúa cho tôi thấy rõ về kế hoạch của Chúa cho tôi. And I believe that was one way in which God helped me to see very clearly the plan that He had for me. Sáng nay thì tôi có nói chuyện với một vài người mà từng là tham gia chiến tranh ở Việt Nam. This morning I had the opportunity to speak with a few people about the war in Vietnam. Và tôi biết có một vài người trong đây đã từng ở Việt Nam và tôi muốn nói là đó là cuộc chiến giữa con người với con người, đó là cuộc chiến mang đến sự chết. And I want to say something to those, because that war that we talked about, that I know some of you were in, that was a war between man, and it was a war that brought death. Nhưng mà sáng nay tôi muốn nói với các bạn là tôi và Lết muốn là một phần của cuộc chiến tranh đó, nhưng mà cuộc chiến tranh đó không phải là chiến tranh mang lại sự chết, mà chiến tranh mang lại sự sống sự sáng cho những người đã hư mất. But we want to be a part of a different war. We want to be a part of a war bringing life. Và cảm ơn hội thánh đã cùng với đã ủng hộ Lết trong thời gian qua, đó là một phần đã cùng với chúng tôi là một phần của cuộc chiến đó. And thank you for in the past for helping to send Liz to Vietnam and being a part of that war for life there. Và hy vọng hội thánh cũng tiếp tục dự phần với chúng tôi trong việc giúp chúng tôi trong cuộc chiến đó. And we hope that you will be a part of helping us fight this next war that we are going to fight. Cảm ơn.